Bạn đang tìm một con máy khoan rút lõi quốc dân. Đây là một cái mẫu máy mà thợ nào cũng nên biết. Đông Trang DZ02-130, công suất cực khỏe, giá thì lại quá thơm anh em nhé. Với công suất lên tới 1800W, tốc độ thông tải lên tới 1200 vòng trên phút, khoan xuyên gạch đá, bê tông, cốt thép. Đế máy thì siêu chắc, chống rung cực tốt, đảm bảo an toàn tuyệt đối khi sử dụng. Thiết kế vô cùng nhỏ gọn, chỉ hơn 10kg, tiện di chuyển, dễ sử dụng tại công trình. Khoan được lỗ đường kính từ 15mm đến 130mm với sàn bê tông cốt thép và 160mm với tường gạch, linh hoạt cho cả công nghiệp và dân dụng. Ngoài ra còn trang bị rơ le chống giật, chống quá tải, đảm bảo an toàn khi sử dụng. Máy khoan rút lõi Đông Trang DZ02-130 mạnh mẽ, bền bỉ, giá cả thì vô cùng hợp lý, phụ tùng phụ kiện thì sẵn kho. Đang có chương trình khuyến mãi cực sốc, liên hệ ngay số đầu kênh để nhận báo giá anh em nhá. Điện máy Hồng Bắc, buôn có tâm, bán có tầm.